Good morning, everyone. And today, let's continue to discuss this is the final installment of the mindfulness topic. So, this is your last chance to speak your mind on the topic. Tuần nay chúng ta đây là lần thứ 3 mình bàn cho xong cái quan niệm về cái chánh niệm. Đây là lần cuối cùng. Thành ra quý vị có thắc mắc gì, có ý kiến gì xin quý vị hoan hỷ đề cử. In general, mindfulness, as I watch, as I observe what's being taught out there about the topic of mindfulness, I would differentiate into two kinds of mindfulness is being taught. Thì quan sát cái pháp mà chánh niệm mà được dạy ở ngoài, được đang dạy bây giờ thì thầy nghĩ có hai cách dạy về chánh niệm. One is worldly mindfulness, and one is transcendental mindfulness. Thứ nhất là cái pháp chánh niệm của thế gian pháp, chánh niệm của thế gian chánh niệm. Cái thứ gì là xuất thế chánh niệm. Okay. I'll give you an example of what is I consider to be worldly mindfulness. Thầy cho quý vị một cái vài ví dụ về cái pháp thế gian chánh niệm. Okay. For example, if you taught to be mindful of the sunset, that is worldly mindfulness. Chẳng hạn như quý vị mà được phải dạy là nên giữ chánh niệm về cái hoàng hôn, khi ngắm hoàng hôn, cái đó là cái thế gian chánh niệm. Okay. Or you were taught to, let's say, chew 25 times before you swallow. Như quý vị có người dạy là quý vị nên nhai 25 lần, đếm 25 lần trước khi mà ngủ. Cái đó là thế gian chánh niệm. That is worldly mindfulness. Okay. Anyone else has any questions about what they heard, what they learned about mindfulness? Có ai có thắc mắc gì về cái pháp chánh niệm mà quý vị đã từng nghe, từng học, từng tu không? You know what? Okay. Then let me add to this: the people who taught mindfulness, okay. 99% of the people, actually 100%, since I haven't seen anyone yet. But I say 99.9% of the people who teach mindfulness, who are lay people, are teaching worldly mindfulness. Thầy chưa thấy cái người có sự ngoại lệ làm những điều đại khái nói là hình như là tất cả mọi người người dạy về chánh niệm mà người tại gia người dạy về cái thế gian chánh niệm thế gian. Okay. Any questions about that? Okay, then that closes the topic. You might add something. Yes. I do have a question. Yeah. Yes. Thầy con kiếm chánh niệm, tại vì con không có chánh niệm, because con là người cảm thấy đau khổ nhất vì không có chánh niệm. Tại sao? Tại vì con still searching about it. Con làm gì con cảm thấy nó giống như là cái giống như cái quán tính, like sensitive, just mở miệng nói mà không có suy nghĩ gì nữa. Con hay bị đau khổ vì chánh niệm. Yeah.
nhưng tôi phải quên. Suy nghĩ mà trả lời là không có trách nhiệm. I interrupted him right away because he says he's searching for mindfulness, and he's searching for mindfulness because he feels he's suffering a lot because of the lack of mindfulness. For example, he would give an answer to someone without thinking about it. And I immediately said, well, I apologize for cutting you off and intercepting right away. Because if you think before you answer, then it's not mindfulness. My idea. Dạ, thử con có nhiều khi con làm việc con nói chuyện mà cái resort là nhiều khi mình nói mình cũng không biết mình đang nói gì. Dạ. Thầy cũng vậy luôn rồi. Dạ, thử con cảm thấy mà nhiều người sau khi cái con biết resort là nhiều khi mấy người xung quanh nói con sao nói chuyện rất là vô duyên. Thử con. Thầy cũng vậy nữa. Để con cũng biết sao để con kiếm mindfulness mà kiếm hoài nó không gặp. Cái đó không phải là mindfulness. Yeah. Cái mindfulness mình không chữa được cái bệnh đó. Mình vô duyên cách nào mà chữa được. Ok, mình phải đùa chơi. Kệ mình vô duyên với nhau không sao. Mình đem lại cái nụ cười cho người ta, cho thế giới này. He says, furthermore, he says, like, when he interacts with people, and people would then comment that you were speaking nonsense. I said, me too, I have that problem too. So he says, and then I added that we have the same problem, but unfortunately, the problem of speaking nonsense, of being a jerk, cannot be cured with mindfulness. Everyone's eating right now, see? Well, at least I say, at least we bring a smile to people's face. And everyone's giggling right now. Okay, and you know, those of you are not here. Except for Dan. Dan is so serious. I'm going to China, he says. Okay, what do you say? Okay, từ từ mình nói chuyện là sao? Vấn đề là khi mình nói chuyện với người khác, khi mình trong cái sự giao tế đó, cái mà làm nó cái nhiều khi cái lời nói đó, người ta không có nghiêm, thành ra nếu mình dùng cái trí mà mình trả lời với nó thì mình chết. Nhiều khi mình nghe người ta nói cái tâm người ta là ý là khác, những cái miệng nói là khác. Thành ra như thầy cứ gì thầy để ý thấy ngài Tiến Hóa khi ngài trả lời thì khi ta hỏi là một câu rõ ràng là trả lời gì đâu á, mình nghe mình cũng hiểu vậy không? Sao ông đại pháp sư này trả lời một câu rõ ràng như vậy mà trả lời hoàn toàn trật, tại sao như vậy? Sau này mới hiểu ông trả lời ngài trả lời cái ý của cái người kia, ngài trả lời cái chuyện mà yêu cầu phải cần biết, chứ phải trả lời cái lời của người kia hỏi. Cái đó là tại vì cái tâm ngài biết người ta phải nên nói giúp người ta về cái chuyện gì, chứ không phải bị kẹt vào cái lời nói. Cũng giống với người nghe mình nói chuyện cũng vậy. Nếu như mà cái chuyện mà cái người ta nghe trong cái lời người ta nói mình kẹt vào cái ngôn ngữ đó, thì mình mất cái sự hiệu quả, mất cái cơ hội để giúp người ta để tới gần. Tháng sau là những cái mình vô duyên để mình cười như vậy mà còn có lý hơn là có lý. Con tôi biết có những cái người suốt đời người ta thì gặp rất nhiều người như vậy. Người ta ra tiến sĩ, thạc sĩ, đủ thứ bằng cấp ấy, ta làm việc, ta biên sách, ta soạn sách, ta dạy, ta tụng lại. Mà khi người ta nói chuyện, tôi nói với người ta phán xét. Tôi biết, tôi chắc chắn những cái người như vậy không chỉ biết sao nói chuyện một tí là thấy nó dốt đạt, không biết sao nói. Thành không sao, kể mình vô duyên được sao? Người có duyên, cái người có lý mà mình trật nhiều quá, mình thèm trả lời luôn. Kể chẳng kẹt. Mình hay hơn người ta ở chỗ như vậy, mình biết mình vô duyên thì mình cũng đang cố gắng. Rồi biết không? Cuộc đời mình cố gắng tiến bộ chứ đâu phải ngừng lại cái thành công
mình tu bao nhiêu rồi thấy mình vô duyên thì mới gọi là đang tiến bộ, đúng không? Cái người mà thấy mình giỏi, cái người mà thấy mình có duyên, những người đang bị kẹt. Thành sao kệ hai người mình vô duyên, những người kia họ đã kẹt, cho họ cười mình, thấy không? Không. Thì mình ai được không? Con nói cũng vô duyên nữa. Okay, I answered him that because I've been accused of being insensitive. So I try to be sensitive today to see if I can learn to be sensitive. So I explained to him that to me, it's perfectly okay to be to lack tact and to be insensitive, because that's what I've been accused of, and there's nothing I can do about that. I would point out to you that I met so many people, very well educated, have PhDs in great universities, and every time they speak, they speak down to you and say, I know what I'm talking about. I know about science. I know about biology. I know about psychology. And this is the way it is. And to these people, I find them to be so dense, so confined, so limited in understanding, that there's no way to break through to them. The more you understand, I believe, the more you become so sure that you don't understand anything. For example, I'll give you an example. If you're a scientist, okay, if you're really a great scientist, you would never go around and say, I know about physics. I am the authority about physics. I think you go around and say, I know a little bit about physics, but let me tell you, there's so much more that I don't know. That is a great physician to me. Not the one who says, I know everything. That guy is stuck. I know about psychology. I wrote a book on psychology. Therefore I know. No, you don't. You know a little bit, yes. There's so much more you don't know. When you say you know, then you're dwelling, you're resting on your laurels. You're stuck in my mind. That's why I answer this gentleman. This is my tactful way of answering him. I'm perfectly happy at being called insensitive and tactless and speaking nonsense. Because I know, as I cultivate, I realize I'm tactless and I speak a lot of nonsense. But because I'm aware of that, I'm working at it. The people who say they're perfect, they don't know. They're being stuck. They no longer are improving, or they're improving at a very, very slow pace. Okay. All right. Yes. I didn't really deviate into this. I want to speak about mindfulness. Yes. But that's okay. We can talk about anything that interests you. Yes. Well, I guess along these lines, and trying to tie it back to mindfulness, like let's say you have some sort of pattern like you described of coming across condescending people. Yes. Not that I know anybody like that. Yes. We agree. But you want to not do that. It seems like everyone else is so condescending, isn't it? Yes. But let's say you realize you have that sort of tendency and you want to stop doing that. Yes. So wouldn't it be wise to, before you say something, just to think about it and say, okay, is there anything, does it kind of come across condescending, and kind of think a little bit of what you want to say before you say it, and maybe filter yourself or change it? No, I am of the school of thought that I want to be spontaneous. If I'm condescending, I'm going to come across condescending and I apologize. You just let the... If you become aware of your condescending, for example, these people, these intellectuals, they know they're condescending. Do they apologize for it? No, they don't. If I'm condescending because I think I know more than you do, I do come across condescending sometimes. And some people really point it out to me, or very often say, I apologize. It's better to be condescending and apologize than being phony about it.
being cautious, overly cautious to the point where you're afraid to be condescending. Does it make sense to you? Yeah, I believe in spontaneity. If we should speak, this is a mindset or charm. I'm a straight shooter. If I think so, I say so. I believe so, I say so. If I'm wrong, I say, okay, I'm wrong. I apologize. Let me go back and rethink. Okay? That to me is more interesting than being so afraid to make mistakes. To be so afraid that people think you're wrong and people lose respect for you. Let them lose respect for you, it's okay. Let's be ourselves. So people think that, for example, we're tactless. So be it. Does it make sense to you? Người nói hỏi là chẳng hạn như ông biết có nhiều người có vẻ rất là condescending. What's condescending in Vietnamese? Anyone knows? Hơi từ kiêu khi mà nói chuyện, nó phán cả chuyện. Thì cái ông này tính ông này cũng như vậy, mình cái gì mà nó xấu ông này, thì cái tính ông này trước lúc mà mới vào đây, vào chùa, cái thái độ ông như vậy, từ sửa ông. Thì làm sao thì ông nói là nếu tôi biết cái tính tôi như vậy, tính tôi là hơi ngạo mạn, hơi nghĩ mình tự cao như vậy, thì tôi chẳng hạn tôi biết như vậy, tôi suy nghĩ trước khi tôi trả lời. Thì nói thầy cũng đồng ý như vậy. Thầy trong cái tinh thần của thiền của thiền tông nó thẳng như ruột người. Có gì mình nói này. Mình nói xong mình nói ít. Mình lần này mình nói có vẻ hơi ngạo mạn một tí. Cái phản ứng người ta cho mình thấy mình vô duyên mà mình ngạo mạn. Nó xin lỗi mình, tôi xin lỗi tôi vô duyên ngày hôm nay. Như vậy nó thích mình vô duyên hơn, nó thích mình có lỗi. Thôi đồng ý. Mình xin lỗi, mình có lỗi, mình chấp nhận cái lỗi. Mình đang quốc trình thì tôi sửa lỗi, mình cố gắng tiến bộ. Okay. Mình thành thực, cái tâm mình tu rồi, thành thực nhưng mà thẳng như vậy, mình có gì mình nói này. Không cần suy nghĩ quá, tại vì chủ trương thầy là không có suy nghĩ. Có gì nói này, nói xong xin lỗi, nói dù gì quá, xin lỗi. Thì như vậy là mình có cái sự thành thật ở trong, có sự hồn nhiên ở trong. Đó là tinh thần của thiền. Mình thật đắn đo với sự trừ phi mà sắp được tặng đường như vậy. Hoặc là nó cua cái cô đó, mình suy nghĩ kỹ cẩn thận. Chứ nhiều khi ta cho mày cơ hội thứ gì đâu. Nếu đa số thì mình nên hồn nhiên, mình nên thẳng thắn. Có gì không? Đừng sợ. Tại sao mình sống sợ sệt làm gì? Mình lỗi thì mình công nhận mình lỗi, mình xin lỗi, xong mình tìm cách mình sửa lỗi mình. Thì còn mình giấu giếm làm cái gì? Mình hy vọng mình tiếp tục mình nói mình là ông vô duyên có trời, ông cho mình cả mà mình cũng biết cái lỗi mình đâu, mình cũng sửa. Mình cái giấu mà mình cứ sợ sai lầm hoài, chừng nào mình biết cái lỗi của mình. Okay. Any other questions or comments? Yes. Dạ thưa thầy, hôm qua con có research về đề tài chánh niệm. Good. Giỏi quá. Con hơi quên nhưng mà con đọc về Phật học phổ thông của thầy Thích Thiện Hoa. Người Việt Nam phải không? Dạ. Có nói về chánh niệm thì có nói về hai phương pháp. Một là tức niệm, có nghĩa là nhớ về những cái lỗi lầm của mình và
Ừ. Mình còn cái tâm mình còn phân biệt, tự động mình phải phân biệt. She says that she researched on the internet about mindfulness. She read up on I think fairly well-known one in Vietnam right now. And is that thầy Thiện Hoa? Thiện Hoa nổi tiếng không? Who says that mindfulness are two aspects. One is to be aware of your mistakes, your faults. And the other, she didn't quite remember, she talked about the 4 stages of mindfulness and so on and so on. And then she read my book on mindfulness in the Bequeathed Teaching Sutra, where I explain mindfulness. I don't really remember what I said in there. And she says, I said differently. And so she is not sure which one is right. And then according to Master Shenhua's teachings, then isn't she giving rise to mind discrimination? So yes, of course you are. Because you still have that mind. It's naturally you will do that. It's nothing to worry about. Okay. So the questions are, thầy giảng về cái chánh niệm ở trong con kinh đó là nói gì vậy? Thầy nói xong nhiều khi mình phải tránh ra thầy đổi ý. Mà cái đó giảng cả mấy năm rồi. Thầy nói chánh niệm là không phải tà niệm. Có 4 cái phương pháp để giải thoát cứu độ chúng sanh ra. Thứ nhất là mình phải tu tâm. Mình phải tu tâm để mình tu tâm mình để mình cứu độ chúng sanh, chứ không phải mình làm cho giàu hoặc lợi ích cho bản thân mình. Thứ hai là mình phải nhất tâm niệm Phật, niệm Phật nhất tâm bất loạn. Thứ ba là phải có tứ niệm xứ. Thứ tư là phải vô ngã. Bất sanh thì không có sanh, không có diệt. Nên trong tứ niệm xứ thì có rất nhiều, có 4 thứ. Tâm bất tịnh, tâm bất tịnh, thân bất tịnh, tâm vô thường. Good. I didn't realize I gave such a good explanation of mindfulness. Cái thầy giảng về cái chánh niệm đúng. Okay. Có những cách giảng đó là rất là đúng, rất là chính xác. Nhưng đều tại vì mỗi người lớn tuổi rồi thành cứ giảng xong mà quên không biết mình giảng cái gì, thành mỗi lần hỏi là trả lời khác, vậy cái bị thêm chuyện. Yes, just meet him, just hit him on the head, it's okay. Why do I differentiate between worldly mindfulness versus transcendental mindfulness? Tại sao thầy phân biệt giữa cái thế gian chánh niệm và xuất thế chánh niệm? Okay. The differentiation is designed to help you understand the purpose of the dharma of the teaching. Phân biệt như vậy để giúp quý vị hiểu cái mục tiêu của cái phương pháp tu hành là cái gì. If you practice mindfulness in order to advance your own self-interest, okay, and eventually that is what I classify as worldly mindfulness.
những cái vị tu để mà cầu cái tư lợi cho mình, cầu cái thoải mái, cái hạnh phúc cho mình, thì cái đó đối với thầy gọi là thế gian, một cái thế gian pháp của chánh niệm. For example, the Westerners, they have this thing like you folks say like live for the moment, right? Live in the moment. That to me sounds like worldly mindfulness. Chẳng như cái người Tây phương nói là mình sống trong cái giây phút hiện tại bây giờ. Okay. Thì cái đó đối với thầy có vẻ như là thế gian pháp, chứ không phải là chánh niệm. So far so good. So yes, you will find a ton of materials on mindfulness, but the majority of which is just worldly mindfulness. Thành ra quý vị có thể kiếm những cái đề tài rất nhiều về cái chánh niệm mà họ giảng rất nhiều, thao thao bất tuyệt được những cái pháp, đa số những pháp đó toàn là pháp của thế gian. Yes, chuyện chuyện. I was wondering, wouldn't there be at least 3 major divisions, because there's the worldly mindfulness, but then wouldn't the Theravada teachings, some of those are transcendental, or just don't go past? Yes, it's transcendental. But then wouldn't there be a distinction between the Theravada and the Hinayana mindfulness? Yes, transcendental with transcendental, we have to include them in the transcendental aspect, but they don't go far enough. They're still transcendental. Transcendental is by definition, but transcendental is you can escape the 3 realms. Right? That's why it's called transcendental. But the Theravada approaches, they escape and then get stuck at where they are. They don't go far enough. Whereas Mahayana transcendental is called enlightenment. Theravada transcendental is called Aha, or Pratyeka Buddha. It's a big difference. Okay. So there are other... It's still transcendental because the suffering ceases and they become truly happy. Compared to the worldly results where they actually become unhappy if they just don't realize it. That's why the true Buddhist Chan practitioner looked at the ways taught, the way that these people are teaching the worldly mindfulness. It's very, very deceptive. Okay, it's too deceptive. It's not beneficial at all. And shallow and gets people into trouble. All eventually. Okay, yes? And then I was also just wondering back to the previous point, or I was asking about like let's say you have this, so if I'm getting correctly what you're saying, if you have this, a pattern or condescending pattern or something that you want to change, you don't, instead of filtering it out, you rather just let yourself be that way, but just look at how you're doing it, and gradually through being aware of it, your spontaneous impulse is supposed to change or will change. So you're not having that kind of impulse at all? Or... Câu hỏi là nếu như mình biết mình có cái thói quen là tự cao, thì như vậy mình làm gì để mình sửa nó. Okay. It starts first with being aware of your problem. Phải bắt đầu biết là mình có cái vấn đề, mình có cái thói xấu. Okay. If you're aware of it, then what you do is you watch yourself when you interact with people. How? Nếu biết có cái thói như vậy thì mình nên từ chú ý tới mình khi mình nói chuyện với người khác. And you see how people react to you. Mình coi thử là người ta phản ứng sao đối với mình. Okay? That's what you do. If you aware of it, you're aware that you said something wrong, I assure you chances are that you are less likely to say it again. You keep on saying it because you're not aware of it. That's all. Nếu như mình biết là mình có nói hớ đi, nói trật đi,
Tại cái mình biết, cái tâm mình biết, hoặc cái phản ứng người ta cho mình biết là mình đã nói trật rồi, thì mình biết như vậy, lần sau mình sẽ nói tự động, mình cần suy nghĩ làm gì, mình xin lỗi, đó mình xin lỗi, thì lần sau mình nhớ. So what happens is you become aware you made a mistake, you said something wrong, you apologize. Okay? And that will help towards you're not committing the same mistakes again the next time around. It's that simple. You don't need to overreact. Does it make sense? Just because you have a problem, you should not overreact to it. Nếu mình biết mình có lỗi lầm thì mình xin lỗi nó. Lần sau mình sẽ thường thường mình không làm cái lỗi đó nữa, ít làm cái lỗi đó. Mình biết mình có lỗi, mình xin lỗi thôi. Không cần phải làm nhiều hơn. Okay. Does it make sense to you? Don't overreact. It's perfectly okay. The fact you're aware of your mistakes, of your problems, you're way ahead of the game already, and you will naturally fix it. Why is that? Nếu quý vị biết mình có cái lỗi, mình tìm cái lỗi, mình chú ý cái lỗi mình là quý vị sẽ sửa ra được. Tại sao như vậy? I assure you that if you're aware you have a problem, you fix it naturally. You stop yourself next time naturally. Khi quý vị biết mình có cái thói, cái lỗi rồi, cái xấu rồi, tự động lần sau mình sẽ tự chạy nên không cần suy nghĩ gì nhiều. Your instinct will help you, will stop you. Cái linh tính mình nó sẽ chặn mình lại lần sau khi mình biết mình có lỗi rồi. Is that too abstract for you? That's what actually happens to you. You're not aware of it. That's all. Không phải thầy nói chuyện trừu tượng nó nghe, nó tự động nó xảy ra như vậy, quý vị không biết thôi. Agree, disagree? Danny, agree, disagree? My mind is wandering. Your mind is I do agree that, yeah, it's probably all that's needed is just to apologize and let it go. If you're aware of your tendencies, you naturally will stop yourself. You don't need to think. That's my premise. You keep on making mistakes because you're not aware of it. That's a corollary. You should go into psychology research. I don't know why you psychologists are not even aware of these important, major issues. Really. To fix a problem, you have to be aware. If you're aware of it, you naturally fix it. You don't need to do anything extraordinary. You think it's great, you never fix it. If you think it's wrong, you will naturally fix it. Why? I tell you why. Because there's something called, yes? Because of the ego. Yes. Very good. This The ego loves to be right. The ego does not like to be wrong. Make sense? You're only making mistakes because you're not aware you're making mistakes. As soon as you're aware of it, okay, number one, don't cover it up. Apologize. Sincerely apologize. And then you naturally fix it because you don't like to be wrong. I guarantee you. Okay? Don't need to think. Don't need to do anything special. You will fix it yourself. Nghe không? Có một cái lý do mà quý vị sẽ tự động sẽ tự sửa lên, tại vì có một cái hệ thống tên là cái bản ngã nó thích là đúng, nó không thích bị sai, mà khi nó biết nó sai rồi tự động nó sửa. Biết mà vô duyên tự động mình tìm cách mình sửa, mình bớt vô duyên, đúng không? Người ta không biết nên mình không tiến bộ, mình biết mình vô duyên mình đang tiến bộ, hiểu chưa? Okay? Does it make sense? All right. Mindfulness. I don't know how to speak mindfulness anymore. Okay.
Let me 40 minutes. We still haven't said anything yet. It suffices to say, in terms of mindfulness, is this. I started by telling you about worldly mindfulness versus transcendental mindfulness. Thầy bắt đầu bằng cách là giảng về cái thế gian pháp với lại cái xuất thế pháp để làm gì. This is to point out to you what is the purpose of practicing mindfulness. Để nhấn mạnh cái gì, nhắc lại cái gì, cái mục tiêu, cái gì, tu cái pháp chánh niệm làm cái gì. Okay, so this is to provide for the case of whatever your goals is perfectly okay. That is, if you follow these teachers and who says you should be mindful of your breathing, you should be mindful of your chi, so that it goes through and does things to your chakra and all those things. It's okay. Nothing wrong with it. I find it perfectly acceptable. Những cái gì đi theo một cái người dạy về chánh niệm mà nói con nên ăn chewing gum, hoặc là con nên để ý tới cái khí để cho nó chạy theo qua cái chakra của con để nó khai mở những chakra của con. Cái đó là tốt, không có sao. Nó chuyện làm nó có lợi cho cái vị, làm không sao. It's beneficial to you. Worldly mindfulness is beneficial. Pháp nó có lợi cho cái vị, có vị nên tu. Okay. However, you should be aware of the fact that the worldly mindfulness will bring you to a dead end. Nhưng điều quý vị phải nhớ rằng là cái pháp của chánh niệm mà tu theo những cái pháp như vậy, cái pháp cười nó nói thở cái này nọ ngủ nằm này nọ, cái pháp đó là cái pháp của thế gian, cuối cùng nó dẫn cái gì tới cái đường bế tắc. It will bring you to a dead end. So enjoy the ride until you get there. Thành ra muốn tu cứ tu thoải mái tu. I would follow my friend and go and practice mindfulness with my friend at that session. It's perfectly okay. Theo bạn bè tới tu một cái khóa tu, ngồi tu cái thế gian pháp chánh niệm, đâu có sao đâu. It's bonding time to me. Okay. Bỏ thời giờ bạn bè người thân thuộc, đâu có sao. However, if your goal is to reach for something higher, this is what the Buddhist, the true Buddhist mindfulness teaching is about. Còn nếu mục tiêu quý vị là để mà đi một con đường xa hơn, xa và cao hơn, thì phải theo cái pháp cái chánh niệm của bên Phật giáo. Okay. The Buddhist mindfulness is designed to teach you things you should be doing to help you end your suffering. Pháp xuất thế bên Phật giáo chúng ta dạy cái vị tu chánh niệm là cái mục tiêu nó để truyền quý vị, chỉ dẫn quý vị cái phương pháp tu luyện để đưa quý vị tới con đường giải thoát, liễu khổ. Okay, that's all. And so what do the Buddhist mindfulness is supposed to teach? Cái pháp mà dạy chánh niệm bên Phật giáo là dạy gì? Okay. It goes back to the definition of mindfulness in the original Chinese word. Trở về lại cái danh từ của cái chánh niệm. Chánh niệm. Proper thoughts. Right thoughts. Cái tư tưởng đúng, cái tư tưởng chính chắn. What are those proper thoughts? Cái tư tưởng chính chắn là cái gì? Is breathing proper mindfulness? I'm going to ask you that right away. Yes? Cái hơi thở có phải là chánh niệm hay không? Somebody say yes. Can I hear another yes? Có ai có đồng ý không? Two. I have two yeses.
Do I hear no? Có ai có không đồng ý không? Okay, I have two no's. Boy, I'm in trouble now. I've got 3 no. 3 no's. Okay, 3 cái không? Yes. Okay, now the no's have it. Can we have a balance here? Can we have one more yes? Okay, 3 yeses and 3 no's. Okay, now we're in big trouble. Yes? Another no. Another no. 4 no's. Boy, the no's are very negative people today. Yes? Do I have a yes? Yes and no. Yes, or you're something. I'm playing it safe today. I love it. You see? Because if you become mindful of your breathing for the sake of indulging yourself, yes, nothing wrong with it. Tại vì nếu quý vị mà chú ý tới hơi thở để với mục tiêu là để mình indulge. Okay. What are we indulge in here? Là mình từ chiều, từ nương, từ thầy xin lỗi, tiếng Việt thầy nhiều khi ngữ văn từ nó hết, xài quá nó hết. Tìm cái thói lạc thế gian. Worldly mindfulness is designed to help you indulge in worldly pleasures. Okay? You recognize it right away. I don't care whatever you call it, whoever, however they call it, call themselves PhD, call themselves guru, call themselves monk, call themselves nun, doesn't matter. If the purpose of the ultimate message they send to you, say, I'm teaching mindfulness to increase your worldly pleasures. That is worldly mindfulness. Không cần biết người ta là thầy tu hay là người tại gia, mà nên thầy dạy cái việc đó, cái việc em giữ chánh niệm để cuối cùng cái mục tiêu của giữ chánh niệm để đưa tới cái khoái lạc, cái sung sướng của thế gian, thì cái đó là thế gian pháp. Đồng ý không? Không cần biết cái bề ngoài cái mã là gì, cái mục tiêu đó cuối cùng đó là nó dựa vào cái thế gian khoái lạc. It doesn't matter who that person, the speaker is, okay? As long as ultimately what they're leading to ultimately is for you to indulge in worldly pleasures, like pursuing the opposite sex, enjoying your food more, and so on, in order you increase your breathing in order to achieve that. That's worldly mindfulness. Agree? On the other hand, you concentrate your breathing for the sake of opening your wisdom, your true wisdom. Then is transcendental. Ngược lại, nếu mà đi dạy quý vị mà chú ý tới hơi thở để làm cái gì, để cuối cùng để dẫn quý vị tới được cái sự khai mở của trí huệ chân chính, thì cái đó là xuất thế pháp. And let me remind you, for those you who said no, okay, you are wrong. I'm going to take a stand right now. Okay. Những cái người mà nói là chú ý tới hơi thở không phải là pháp xuất thế, là quý vị sai lầm. Okay. Why is that? Because my Buddha says so. In the Theravada Sutra, there's a sutra that says you should be mindful of your breathing. You know when you're short of breath, you're aware of it. You're long of breath, you're aware of it. Okay? And the whole sutra speaks about breathing. So breathing itself is a transcendental objective. Why? Because it's taught by the Buddha. Thật ra trong cái kinh Nguyên Thủy họ có một cái kinh là Đức Phật dạy về cái quán hơi thở. Thì bởi vì cái vị thấy nếu Đức Phật dạy quán hơi thở là cái pháp xuất thế, cái pháp tại thế, tại Ngài dạy như vậy. Khi mà quý vị theo cái phương pháp mà tu sẽ khai mở trí tuệ chân chính. Is that clear? So if you call that, you say, if according to this gullible lady here, she says, I thought about mindfulness as being reciting Buddha's name. Okay,
If the purpose of reciting Buddha's name is to enjoy myself and show off to people, then it is worldly mindfulness. Thành ra nếu mà con nói mà thầy dạy là niệm Phật là chánh niệm, thì mà nếu như con tu thay như vậy mà mục tiêu con là để khoe người ta là con niệm Phật giỏi, thì cái pháp là pháp thế gian, chứ là pháp xuất thế. Nó là cũng thì nó cũng xuất thế thôi, phải con trồng cái chủng tử để sau là con được giải thoát. Nhưng đối với thầy con đó là pháp thế gian. Tại cái tâm con tâm người thế gian, cái mục tiêu thì bị kẹt. Okay. Vẫn chưa hiểu cái pháp xuất thế. Okay. Thành ra let me take a step further for your sake. Okay. The reason we call it proper thoughts, lý do gọi là chánh niệm, is to help you understand what is proper and what is improper, để giúp quý vị hiểu được cái gì chánh và cái gì tà. What is proper? She doesn't think about it. Huh? Proper is simply a general words to tell you that you are focusing on the proper problems you have. Cái chánh là có thể nói nôm na là chánh là để nhắc quý vị tới biết là mình đang chú ý tới mình đang giải quyết vấn đề đúng mà mình cần giải quyết. Okay, so that's why when you in Buddhism you have a big problem you're not aware of, most people are not aware of, it's called death. It's called affliction. Ta nói cái Phật giáo mình có nhắc cái gì Đức Phật dạy chúng ta biết là cái vấn đề rất quan trọng trong cuộc đời là cái vấn đề cái chết. Okay. Cái phiền não, vấn đề là cái đại sự. Okay. Thành khi mình tu hành để mình ý thức được, mình tìm cách để giải quyết vấn đề lớn lao nhất trong cuộc đời mình là cái chết. Cái gì cách nào mình chạy được cái đó. Okay. Thì cái đó là chánh niệm. Let's face it. What is the biggest problem we have? It's called death. It's nothing bigger when you ask me. I know for you young people out there, you're not worried about it. It would happen at any moment. It's nothing bigger. The worldly people are afraid of it and they choose to ignore it. Cái người thế gian người ta sợ cái chết, người ta chọn không nhìn cái chết, không dám nhìn cái chết. Okay. And that's improper. Thì như vậy là không đúng, đó là sai lầm. The proper approach is say, okay, I have a big problem. What am I doing to fix it? That is proper mindfulness. Thành ra cái cách quan niệm đúng là biết tôi có vấn đề rất lớn nào trong cuộc đời chúng tôi là cái chết. Okay. Và tôi đang làm cái gì để giải quyết cái vấn đề này. Okay. Agree? Call it anything you like. You call it Buddhist, you call it Hindu, you can call it Taoist, you call it, doesn't matter. As long as you're fixing this problem, then to me it's proper. Mindfulness, proper thoughts. It's the biggest problem. It's not about making money, folks. Right? You can make all the money you want. Okay? You're hit by a truck tomorrow. What's going to happen to your money? You can't take it with you. So you're making preparation for your future. You are saving for your retirement. You're saving to buy that house. You're saving to get married. You're saving to go on vacation. Okay? Because that's important to you. Right?
But then you choose to ignore the biggest problem. You're not prepared for your death. That's improper. You ask me. Như vậy thấy không? Mình bỏ tiền ra, mình bỏ sức lực mình ra để mình làm tiền, để mình mua chiếc xe, mình mua cái nhà, đi nghỉ hè, ok? Nhưng cuối cùng mình không chịu, mình không dám nhìn đến vấn đề lớn lao nhất mà cuối cùng mình phải gặp nó là cái chết của mình. Thì như vậy là không đúng. Sai lầm. How is that? Yes? I know it's depressing, but no one wants to talk about it. Không ai muốn nói chuyện này. Until you're sick. Lúc cái bị bệnh rồi mới bắt đầu mới thấy cái tầm quan trọng. It's not until you get into trouble that's when you say, oh my God, I'm not far away from it. I better worry about it. Khi mà bệnh rồi, khi mà gặp vấn đề này rồi, bước ra, mình cứ tự mình có nhiều thời giờ hơn nữa. Đó mình bắt đầu mới biết lo. Then you become you are learning to be properly mindful. Nó mình tự động sẽ biết chánh niệm là cái gì. So those you are still young and healthy and happy, you have time, right? Cái gì còn trẻ, còn sung sức, còn yêu đời, cái gì đó, cái gì mà lo. Go for worldly mindfulness. Cứ theo thế gian pháp này, thế gian chánh niệm. You see, that's why I include. I think it's perfectly okay. It will increase your pleasure. But eventually, at least you're aware of something called mindfulness. And then eventually, when you're nearer to that wall, I say, that's switch. Yes, that switch approach. Let's be properly mindful, not just mindful. Okay. Thành ra đi còn trẻ thì không sao, cứ tu theo thế gian pháp không sao, cứ vui vẻ, sung sướng. Đến một lúc nào đó khi quý vị bắt đầu có vấn đề rồi đó, thì bắt đầu sẽ thấy cái nhu cầu sẽ đổi cái phương pháp nó thành chánh niệm, chánh niệm dịch theo tiếng Anh. Okay. Does it make sense? Yes? Yes. Thầy con có nghĩ cái đó, thử con plan mua life insurance. Yeah, nhưng mà con nghĩ, con nghĩ cái đó, nhưng mà con nghĩ là Dù gì hẳn sẽ. Sorry. He said, I thought of it, so I bought some life insurance. And he thought a lot about it, and he bought life insurance. I said, you speaking nonsense. Yeah, đùa chơi. Yes, suy nghĩ đúng. Nhiều vẫn có thế gian pháp. Yes. I'm wondering, couldn't there be a distinction still between like proper thoughts and mindfulness? Like, for instance, when we're sitting in meditation, I mean, you could sit there and have a lot of false thinking about the fact that you're going to die, but you're not sitting and getting anywhere to solve the problem just because you're thinking about the right topic. And that isn't exactly what we're doing when we practice mindfulness in meditation, anyways. Yeah. So What happened is that the way that the world and people teach mindfulness is incorrect because they don't lead to any real understanding. They only lead to self-indulgence. That's why I call worldly mindfulness. Thì về cái thế gian pháp của chánh niệm, thế gian pháp là tại vì họ tu pháp chánh niệm đó để đưa đến cái sự từ thỏa mãn, từ nuông chiều này. Cái đó là thế gian pháp. Thành ra tại vì thầy gọi thế gian pháp này nó không đem tới cái sự hiểu biết chân chính thế nào nữa. Như thầy Thái Hòa thầy nói dạng là đúng, một cái phương diện nó đúng là tại vì mình cái chánh niệm mà mình nhìn cái lỗi mình là một cái phương pháp tu chánh niệm, đó đúng, không có sai. Tâm phân biệt con không sao, phân biệt nhưng vẫn còn đúng như thế. Đúng không? Cái chánh niệm nó không hẹp những cái vị tưởng đâu. Phải đưa tới cái sự hiểu biết chân chính. Hiểu biết chân
proper understanding? Yeah, anyone? Con thấy rằng con hồi nãy giờ mình nói nhiều quá về thế gian pháp đó thưa thầy. Nhưng mà theo chánh niệm, theo quan niệm của Đức Phật thì xuất thế pháp, thầy có thể nói thêm về cho thí dụ thêm cho tụi con về xuất thế pháp theo quan niệm chánh niệm của Đức Phật đó thầy. He said we've been talking a lot about worldly mindfulness, but can we elaborate more on transcendental mindfulness? Okay. I know about worldly mindfulness. I don't know anything about transcendental mindfulness. That's why I speak about worldly mindfulness. Cái ông này hỏi mình có ép ông thầy dễ sợ lắm. Thầy chỉ biết về cái thế gian pháp thôi, thầy đâu biết xuất thế đâu. Hỏi làm gì tội nghiệp vậy đó. Câu hỏi vô gì? So I said, this is a tactless question. Not only are there tactless answers, also tactless questions. Okay, I will give you a clue. I'll give you a general definition of transcendental mindfulness. Thầy cho cái tìm một cái định nghĩa rộng lớn về một định nghĩa khác về cái xuất thế chánh niệm. Xuất thế chánh niệm là cái gì? Cái xuất thế chánh niệm là quý vị ý thức được việc mình đang tu luyện là cái gì đó, và cái phương pháp mình dẫn quý vị tới xả được, dẫn tới cái xả, đó là chánh niệm. Thì nếu như quý vị tu chánh niệm để dẫn quý vị tới cái trục, cái đó là thế gian pháp. Chẳng hạn như họ giảng quý vị nên như cái thời gian này nhắm đừng chạm mấy thầy khác, đừng chạm mình thấy mình tiểu tăng nó bậy nó bà bất thực cái phạm thượng hay cái người bài đi cao mình anh thấy cái chạy ngoan nói những cái lúc này những dám nói thẳng, anh đừng nói cái gì nói thẳng với mấy con cháu trong nhà nó riêng, không dám nói thẳng khi mà bị thâu với nên có nhiều người nghe vậy. Nếu giảng cái gì tu cái chánh niệm, cái phương pháp tu mà chẳng hạn như khiến quý vị bị kẹt vào cái kết quả, như mình tu có nhiều quá mà cái gọi là nghĩ tới là đụng cái người này, nghĩ tới cái đụng người khác là mình nắm lo, cái tự động mình nắm lo là mình sợ. Cái sợ nó tự động nó giúp mình sửa cái vô duyên của mình. Mình biết mình sợ, mình đã sửa cái vô duyên. Để cho coi cái thế gian pháp nó dẫn cái gì tới vào cái kẹt vào cái kết quả của cái tu của mình. Mình thấy sướng, mình thấy mình hãnh diện, mình thấy mình hơi nhiều, mình thấy lời mình khiến mình bị kẹt vào cái tham của cái gì. Thấy cái tham, thế gian pháp đưa vào cái tham, cái kẹt, mình muốn thêm. Chỉ còn cái xuất thế là mình sẵn sàng mình chú ý cái hơi thở mình để cuối cùng mình thấy mình đang bị tham vào cái sung sướng của cái hơi thở này. Đó là chánh niệm. Mình xả nó luôn, xả cái tham của sướng này luôn. Dễ sợ không? Đó mà là chánh niệm. Còn mình chú ý vào cái hơi thở để cuối cùng nói cái hơi thở này để làm cho tôi định được tôi cao hơn, để tôi hơn người, tôi giỏi hơn thầy, tôi giỏi hơn cái người bạn đồng tu của tôi. Đó là thế nào? Cái chánh niệm nó phải dẫn cái gì tới cái sự hiểu biết là mình đang tham, mình xả cái lòng tham. Đó là chánh niệm. Nó rộng dễ sợ không? Thành cái vị nghĩ với con, nếu như cái vị nghĩ tới mà tu một cái pháp, chẳng hạn cái pháp khí công, luyện khí thì mình dồn khí theo,
Thì cuối cùng đây mình xả nó cái này, cái đó là chánh niệm. Dễ sợ cái pháp đại thừa kinh hoàng không? Đem cái phương pháp đường câu khí câu thầy dạy cái gì để dẫn cái gì tới xả được cái chất của cái tuổi khí câu đó, cái đó là chánh niệm, đó là phương pháp chánh niệm. Đồng ý không? Mình cũng bị kẹt pháp mà. Mình tu bất cứ pháp nào để đưa tới cái xả. Mình hoàn toàn kẹt cái gì? Đó là xuất thế. Xuất thế có nghĩa là sao? Mình hoàn toàn không bị kẹt cái gì trong thế gian này. Đó là xuất thế. Thành ra như cái đó là tại vì cái này thầy nói như vậy là hơi quá đáng, nói như vậy cái gì làm không nổi. Okay. Thành những bước đầu cái gì mà chưa thấy được cái xuất thế của chánh niệm thì nên tu theo Phật giáo. Họ dạy gì? Họ dạy về cái tứ niệm xứ, ngồi quán tứ niệm xứ, ngồi niệm Phật, okay. Ngồi tham thọ đầu, mấy cái phương đó là tự động, nó là chánh niệm. Okay. Còn khi mà quý vị tới trình độ thấy được chánh niệm rồi, tu được chánh niệm rồi, thì bất cứ cái gì, tu gì cũng là chánh niệm. Dễ sợ không? Chứ không lẽ quý vị được chánh niệm mà kẹt vào chánh niệm đó, không vậy. Tu được tham thọ đầu, nhưng kẹt vào tham thọ đầu, cái đó phải là chánh niệm. Hiểu không? Thế đại thừa mình dễ sợ không? Đừng có nặng phần hí luận, phần nguyện điện. Cuối cùng ông Facebook nói thầy nói đại thừa, thầy con đồng ý với thầy con không tu pháp môn nào hết. Thầy nói con không tu pháp môn, con không bao giờ được cái đại thừa, hiểu đại thừa là cái gì nữa. Như vậy. Hai trình độ mình chưa biết đó. Mình phải theo đường của người tổ sư, người ta biết phương pháp để dẫn cái vị tới cái chánh niệm. Xong tới chánh niệm rồi, trình độ phải cao hơn, là xả luôn cái biết của chánh mình, là tới chánh niệm luôn, là mình tu tiếp mới được. Thì mình học cái phương pháp nào đây? Ông này hồi nãy ông đệ tử thầy ông hỏi là có 3 trình độ, thầy nói cái trình độ thứ 3 đó. Rồi quá cái cụ định luôn. Cái cụ định đó, mình dẫn cái vị tới thấy được cái chánh niệm là cái gì. Rồi muốn đi xa hơn phải xả nó mới đi xa hơn được. Cái đó vẫn là chánh niệm thôi. Nhưng cái tới đó là cái ông đó vào tu cái tụi tầm bậy, tu sát phạt, không được chánh niệm. Ông vào ông tu cái khí không mà là chánh niệm, ông tu tài chi mà là chánh niệm. Ta hiểu thánh chánh niệm là cái gì rồi, ta đụng bất cứ cái gì nó thành là chánh niệm. Chưa biết á thì stick với cái phương pháp của Phật giáo, niệm Phật đi, quán tứ niệm xứ đi, okay. Chưa biết á thì chọn cái ông thầy mà có thể dẫn cái gì không được chánh niệm là cái gì, hiểu như nào cái gì nha. Giờ ngồi giờ mà con biết là con chánh niệm gì, con giảng thao thao bất tuyệt, nó có lợi gì phải không đâu, chỉ là cái miệng thôi, chỉ là cái óc phân biệt thôi. Mình làm nó gọi là chánh niệm, mình giữ được nó gọi là chánh niệm. Ok, được chưa? Hay thầy trả lời hay không? Không có trả lời, không có trả lời nhất khoản, vừa nó quanh nó co như thường, bớt đụng chạm người ta. Okay, I took a long detour to explain in Vietnamese because I realized that a lot of these Vietnamese guys are idiots. When they ask questions, they actually want me to compare, or want me to tell them which one is not teaching proper mindfulness. Transcendental proper mindfulness. I said, no, I'm not going to give you a straight answer. Because if I do, I'm going to offend all the teachers, which I don't want to, because I'm a low-level monk. I have no business in offending others and criticizing others. That's his job, Sintia's job, not mine. Okay? Oh, by the way, for your information, now we're in the topic. Oh my God, I'm running out of time again. I'm trying to get to more topics today. I still can't. You ask way too many questions. I'm going to train you to teach meditation. So every week you should prepare to talk about something. Okay? And we can discuss it.
and we can laugh at it. Okay, as well. Okay. You can bring up anything. Okay. Maybe we have something here for him because you don't want to sit here because they look at you and say, "Oh, he's the Buddha." Okay. And maybe have a chair, some kind of bed chair, with that the monk we are sponsoring to come over, he can sit here and teach us. Sit here while we're and basically you can prepare a topic and discuss whatever, and then you can bring up golden, you can bring anyone, whatever you want. This is to satisfy your thirst for information and your discriminating mind. You say, okay, Nolan says it, Linji says that, Master Shengon says it. And we bring it out and we discuss it. Okay? It's an open-ended. Alright? Yeah. And that's why it gives me a chance to explain to you and without criticizing a particular teacher. Okay? And that's why I'm saying. So when I took a long detour to explain Vietnamese, and I explained mindfulness like this. Okay. I summarize for you. Mindfulness has, as you correctly pointed out, has two levels. The first level is you don't know what proper mindfulness is right now. Okay? Then find a teacher who teaches you how to practice it, how to get there. Okay? And once you get there, then whatever you do is considered proper mindfulness. You can go back and practice Tai Chi, it's still proper mindfulness. You can go back and practice Qigong, it's still proper mindfulness. Because once you get to that point where you understand what a proper mindfulness is, you become properly mindful in everything you do. Okay? That's what it is. So because when you think about it, the first level is since you don't know how to be properly mindful, how to get there, you have to learn the proper methodology. And there's only one way to get there, by the way, this stage. Okay? You have to follow the Buddhist approach. So far, so good? Because the Buddhist approach is designed to help you, to bring you there. It's called Theravada. It's called whatever you want to call it. Okay? The Theravada has an approach to bring you there, for sure. If the teacher knows how to get there. Quan trọng thầy phải biết tới nó, không phải dùng cái lời nói. Ai đọc sách cũng giống nhau, nó con biết không, theo lời Đức Phật dạy chánh niệm là tứ niệm xứ, đúng. Đến Đức Phật dạy chánh niệm là niệm Phật, đúng. Okay. Đức Phật dạy chánh niệm gọi là tụng chú, đúng. Okay. Nhưng đó chỉ là đúng của cái lý thôi. Con tu thiền đó, con phải biết cái sự. Cuốn sách này giảng trong đó, kinh Di Giáo nó chỉ nói về cái lý thôi, chứ chưa tới cái sự. Cái người thầy mới được cái sự, ông tổ sư mới được cái sự. Hiểu? Sự ông biết làm sao dẫn con tới cái trạng thái, cái cảnh giới nào là chánh niệm. Đó là cái gì? Nó mà dẫn con tới đó, chứ không phải nói. Nói là ai nói cũng được hết, ai cũng đọc cùng một sách hết. Đều tới đó mà được biết cái chánh niệm là cái gì đâu, không bao nhiêu người mình thấy được hết. Nhất là miền Nam không bao nhiêu thấy. Có một vài người, đa số chỉ là đọc sách thôi, xong rồi nói như vậy. Người đi Việt Nam là người Hoa, người Mỹ cũng vậy. Không bao nhiêu người thấy được cái chánh niệm là cái gì đâu, thành giảng trật. Cái lời giảng họ nó sao thành nó trật, cái lời giảng của họ nó khiến mình bị kẹt. Kẹt vào cái kẹt của họ. Họ bị kẹt, họ chưa thấy. Cái lời giảng nó lồ ra cái kẹt của họ. Cái lúc mà thầy tu là mấy người thầy nói là con hiểu gì, con giảng nghe thì thầy bắt mấy đứa trò nó giảng pháp như vậy. Thầy giảng nó thì nó sửa kẹt của mình. Trong cái lời giảng nó bị kẹt, nó đổ cái kẹt của mình.
So if you're not there yet, the Buddhist methodology, okay, is well documented. You talk about reciting a Buddhist name, reciting a mantra, contemplating the 4 stations of mindfulness. You contemplate suffering, okay. You contemplate the 4 noble truths. You contemplate the 8 sagely paths. You contemplate the 37 wings of enlightenment. All those are the proper methodology. It's by principle. That's what the Buddha describes. However, there's also the reality of it. You may know about it on paper, but have you experienced it yet? Have you realized it yet? Okay. There aren't many people who have realized it. That's why everyone can talk about, in principle, in theory, what it's about, but they don't know how to get there. They don't know what it's like. They only conceive of it, have a conception, but they don't know what it's like. So that's why it's very important. If you want to go very far, you have to find a teacher who understands how to get there. Okay, that's the first level. And then once you get there, then you are no longer bound by Buddhist methodologies. Okay, because then to be bound by Buddhist methodology, then is not proper mindfulness either. Isn't that amazing? That's Mahayana, right? Because I started saying you should not be bound, you should let go. And that's it. Ultimately, once you get there, you can afford to let go. Until then, you can't. Okay? I'm speaking a lot of nonsense right now, so please take it with a grain of salt. Okay? Does it help? Yes. Agree, disagree? Yes. Mình nghe xong để mình gì? Mình xả. Đúng không? Nghe xong bây giờ nghe xong là tôi biết mình chánh niệm mình mới làm đúng. Tôi chưa biết chánh niệm. Chừng nào còn ngồi để thấy chánh niệm cái gì đó biết đó. Nó mới thực sự biết chánh niệm. So today's talk is to help you. The conclusion is that I don't know about proper mindfulness. I better get there. Okay? All right. Any final questions? Okay. Thank you. I'm sorry I went over time again. My goodness. I thought I could take up 10 minutes to wrap it up, but ngày này tính bỏ ra 10 phút để mà tóm tắt lại, sơ lược lại, để nói hơn 1 tiếng đồng hồ. After I don't think I explained anything about proper mindfulness. Dạ hơn 1 tiếng đồng hồ, dạ cái gì nữa. You see? You hear? See, I speak nothing. You hear nothing. That is proper mindfulness. Dạ mà không có dạ gì hết, nghe cũng không nghe gì hết. Cái đó là chánh niệm. Okay. You let go. Nghe xong bỏ.